Hello, xin chào các bạn. Mình sẽ giới thiệu với các bạn về một dòng máy khoan binh của thương hiệu Makita, máy HP 331 DSIE. Đây là cái vỏ ngoài của hộp ta, cho nên rất đẹp mắt và mình bên. Và đây chính là cái hộp của chúng ta. Trên đây sẽ có logo của Makita được in dịch nổi dưới đây. Ở ngoài rất đẹp, nhìn rất là chuyên nghiệp. Chúng ta hộp bự như thế này có thể để rất là nhiều đồ sử dụng trong tay để ta khỏi bị phải mất thời gian tìm kiếm. Và giờ mình sẽ mở hộp cho mình xem bên trong máy chúng ta sẽ có những cái gì khi chúng ta mua máy về. Đầu tiên đó là sách hướng dẫn sử dụng và phiếu hành chính hãng của Makita. Trong đây sẽ có một cái cục sạc pin DC10SB, sạc pin từ 10.8 đến 12V. Và chúng ta sẽ có thêm hai cục sạc Makita 1.5A 12V nữa, pin lithium, dòng pin hiện tốt nhất trên thị trường này. Pin rất là đẹp. Và tiếp theo cuối cùng đó chính là chiếc máy của chúng ta. Đây là máy của chúng ta, HP 331 DSIE. Thiết kế ngoài rất là nhỏ gọn, cầm rất thoải mái tay này, cầm rất là cực kỳ chắc luôn. Tại vì cái phần vỏ ngoài này có phần cao su này nè, phần cao su mềm nên khi mình cầm nó thoải mái tay cực kỳ. Và đây sẽ có từng đa chiều và nó sẽ có 18 cấp nỗ lực. Và đây chúng ta sẽ có ở chế độ là quan sát không từ khoan bê tông. Thì một phần công việc của chúng ta như thế nào ta chọn, và chúng ta sẽ có hai cấp tốc độ là 1 và 2, nhanh và chậm. Thì ở sau đây nó sẽ có cái tem của máy chúng ta, Makita HP 331D, sử dụng pin 10.8 tới 12V này. Tốc độ là từ 4.450 tới 1.700 vòng phút, tốc độ va đập là 6.750 lần cho đến 25.500 lần phút. Thì thôi vào công việc chúng ta sẽ chọn. Và nó sẽ có một cái đèn pin đây nữa, khi mà chúng ta chỉ cần hoạt động máy nó sẽ sáng lên. Sáng lên một hồi là sẽ tắt thôi, chứ các bạn yên tâm, không có lúc gì hết rồi. Chút xíu nó sẽ tự tắt, nhưng không sao. Và dưới đây nó sẽ có cái cấp, nó rất là mạnh, cái cấp 16 của mình tung tăng cầm không có nổi, rất là chắc và mạnh. Thì mình đã vừa giới thiệu với các bạn về dòng máy khoan pin của Makita HP 331 DSIE. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu các bạn thích hãy subscribe với like kênh mình để cập nhật liên tục những video mình. Cảm ơn các bạn, xin chào các bạn.